Nếu phải chọn một dòng sông mang số phận kịch tính nhất châu Á thì đó chính là sông Mekong. Một con sông dài hơn 4.300 km, ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân Việt Nam. Con sông này bắt nguồn từ cao nguyên Thanh Tạng băng qua Trung Quốc, Lào, Myanmar, Thái Lan, Campuchia và kết thúc hành trình ở Việt Nam. Một dòng sông nuôi sống khoảng 70 triệu người, làm nên mùa lũ màu mỡ của Campuchia, tạo ra vựa lúa lớn bậc nhất Đông Nam Á tại đồng bằng sông Cửu Long và giữ nhịp sống cho những nền văn minh xuất hiện ở hạ lưu. Thế nhưng vài chục năm trở lại đây, người dân sống dọc sông Mekong đều nói một câu giống y hệt nhau: sông ngày càng ít nước. Nước thì ít hơn, lũ không còn, phù sa biến mất, cá không về, đồng bằng sụt lún, nước mặn tiến sâu vào đất liền. Sông Mekong bây giờ thiếu sức sống. Và lý do là gì? Lý do lớn nhất, mạnh nhất, tác động sâu nhất chính là chuỗi thủy điện khổng lồ trên thượng nguồn của sông Mekong, cùng với một loạt những lý do khác. Vì sao sông Mekong ngày càng cạn nước? Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Bạn cứ thử tưởng tượng, sông Mekong giống như một con rồng hoặc một con rắn khổng lồ dài đến 4.300 km. Bây giờ người ta buộc 11 cái dây thừng vào đầu nó, tương ứng với 11 cái đập thủy điện ở Trung Quốc, rồi thêm khoảng chục cái dây nữa vào thân nó, tức là những đập ở Lào và Campuchia. Cái con rắn nước đó không còn sức để mà uốn lượn tự nhiên nữa, nó bị giữ lại, bị siết chặt và bị điều khiển từng nhịp chảy của mình. Vậy sông Mekong đang có bao nhiêu thủy điện mà nó phải gánh? Trước tiên hãy hình dung như thế này. Sông Mekong thì không giống những con sông bình thường, nó có một điểm cực kỳ quan trọng, đó là 70% lượng nước mùa lũ tới từ Trung Quốc, nước ở thượng nguồn. Điều này có nghĩa là ai kiểm soát thượng nguồn, người đó quyết định nhịp thở, dòng chảy của con sông Mekong. Và trong suốt 30 năm qua, Trung Quốc đã xây dựng 11 đập thủy điện lớn trên phần thượng nguồn của sông Mekong, mà Trung Quốc gọi con sông này là sông Lan Thương. Trong đó có 2 đập nổi bật và nổi tiếng nhất, đó là đập Tiểu Loan. Đập Tiểu Loan nằm ở tỉnh Vân Nam. Tỉnh Vân Nam là tỉnh của Trung Quốc sát với Việt Nam. Nó nằm ở thượng nguồn của sông Mekong. Đây là một trong những đập thủy điện lớn và cao nhất châu Á, cao tới 292 m, xây ngay trong một thung lũng sâu, nơi địa hình hiểm trở nên kỹ thuật thi công cực kỳ phức tạp. Chính vì quy mô khổng lồ nên chi phí xây dựng của đập này rất đắt, lên tới gần 4 tỷ đô la Mỹ, biến Tiểu Loan trở thành một trong những công trình thủy điện tốn kém nhất trên dòng sông Mekong. Hồ chứa của nó thì rộng gần 190 km², dung tích khổng lồ, có khả năng giữ lại một lượng nước cực kỳ lớn. Vì vậy mỗi khi đập này điều tiết hay là tích nước, nó ảnh hưởng trực tiếp đến dòng chảy mùa lũ, mùa cạn của toàn bộ hạ lưu, đặc biệt với Lào, Campuchia và Việt Nam. Đập Tiểu Loan lớn và đập còn lại đó là đập Nọa Trác Độ thì cũng lớn. Đập này tiếp tục thuộc tỉnh Vân Nam của Trung Quốc. Đập này có chiều cao hơn 260 m, hồ chứa khổng lồ rộng đến 320 km², tức là rộng hơn cả hồ của đập Tiểu Loan, và dung tích lên đến gần 22 tỷ mét khối nước. Quy mô khổng lồ này khiến đập Nọa Trác Độ trở thành chiếc van nước lớn nhất, mạnh nhất trên toàn bộ dòng Mekong, có khả năng giữ lại lượng nước tương đương với nhiều mùa lũ cộng lại. Chi phí xây dựng đập này thì còn khủng khiếp hơn, khoảng 7 tỷ đô la Mỹ, khiến nó trở thành một trong những công trình thủy điện đắt đỏ nhất ở trong khu vực. Với khả năng điều tiết lớn như vậy, mỗi thay đổi tại đập Nọa Trác Độ ở Vân Nam, giữ nước hay xả nước đều ảnh hưởng trực tiếp đến dòng chảy hạ lưu. Điều đó có nghĩa là gì? Điều đó có nghĩa là chỉ một cái vặn van từ thượng nguồn, từ phía Trung Quốc, cả Lào, Campuchia và Việt Nam đều cảm nhận được ngay lập tức. Nhưng Trung Quốc mới chỉ là câu chuyện ở thượng nguồn. Sau khi Trung Quốc xây dựng hàng loạt đập khổng lồ ở thượng nguồn sông Mekong thì đến lượt Lào. Lào cũng nhảy vào cuộc chơi. Một quốc gia không giáp biển, kinh tế nhỏ, tài nguyên hạn chế. Thế nên Lào hiểu rằng muốn phát triển nhanh, họ cần một thứ có thể đem lại tiền ngay lập tức, và họ chọn thủy điện. Lào đặt mục tiêu rất rõ ràng, biến đất nước mình trở thành bình ắc quy, cục pin hay là trạm điện của Đông Nam Á, dùng sao cũng được, nhưng tóm lại là sản xuất điện, sản xuất thật nhiều điện và bán điện cho các nước láng giềng như là Thái Lan, Campuchia và cả Việt Nam. Lào không có biển, không có công nghiệp nặng, không có đô thị lớn để xuất khẩu hàng hóa, nhưng họ có một thứ cực kỳ quý, đó là đoạn sông Mekong chảy qua Lào. Đoạn này dài và có độ dốc lớn, rất thuận tiện cho việc làm thủy điện. Thế là Lào bắt đầu xây đập, nhưng không phải xây ở những nhánh phụ mà họ cũng xây thẳng trên dòng chính của sông Mekong, tức là ngay trên xương sống của cả lưu vực sông Mekong. Theo các nguồn tin và tài liệu hiện có, con số đập mà Lào đang xây dựng hoặc đã vận hành trên lưu vực sông Mekong gồm cả nhánh chính và phụ lưu, cụ thể như sau. Lào hiện vận hành khoảng 77 đập thủy điện trên toàn quốc, trong đó có 2 đập trên dòng chính của sông Mekong, gồm có đập Siaburi và đập Don Sahong. Bên cạnh đó, Lào có kế hoạch xây thêm ít nhất là 7 đập nữa trên dòng chính sông Mekong ở Lào, cùng với các dự án ở các phụ lưu cũng rất nhiều.
Những cái tên đập như vậy, những con đập như vậy liên tiếp xuất hiện trên bản đồ quy hoạch, biến sông Mekong từ một dòng sông chảy tự nhiên trở thành một bậc thang thủy điện nối từ Trung Quốc xuống tận Lào. Mỗi đập đứng đó như một cánh cửa để chặn nước. Hồ sẽ giữ lại một phần nước, chặn lại một lượng phù sa, cản đường của những con cá di cư, rồi lại xả theo nhịp của tuốc bin, chứ không phải là nhịp của mùa lũ tự nhiên như ngày xưa. Vậy là Trung Quốc đang kiểm soát phần đầu của sông Mekong, Lào thì nắm phần thân của sông Mekong, đoạn dài và quan trọng nhất ở giữa dòng. Khi cả hai cùng điều tiết theo nhu cầu phát điện chứ không phải là thuận theo tự nhiên, thì sông Mekong bị chia thành từng đoạn và từng khúc. Mỗi đập lại giữ một ít, tích một ít, làm chậm một ít. Nước về hạ lưu sẽ thấp hơn và phù sa thì ít hơn. Bởi vậy khi dòng sông Mekong về đến Campuchia và Việt Nam, nó không còn giữ được sức mạnh hùng vĩ vốn có như ngày xưa. Thế nên thay vì mang theo phù sa nặng trĩu và lượng nước dồi dào như trước, sông Mekong hiện nay giống như một dòng sông mệt mỏi, nước thì yếu, phù sa thì không còn đậm như trước. Nhiều người nói rằng màu nước bây giờ trong veo đến mức nhìn thấy đáy. Một dấu hiệu cho thấy phù sa đã bị giữ lại ở đâu đó phía thượng lưu. Toàn bộ hạ nguồn, đặc biệt là đồng bằng sông Cửu Long, chỉ còn nhận được một phần nhỏ nhoi sót lại sau khi con sông đi qua hàng chục bậc thủy điện như vậy. Dòng sông Mekong từng nuôi sống khoảng 70 triệu người, nay dần trở thành cái bóng của chính nó. Mà một trong những nguyên nhân lớn chính là chuỗi thủy điện liên hoàn từ Trung Quốc cho đến Lào. Lũ không còn thì rất nguy hiểm. Trước đây, mùa lũ của sông Mekong là điều tuyệt vời. Nước phù sa đỏ nặng từ đó chảy xuống, làm biển hồ Tole Sap đầy nước, nuôi cá, bồi đắp đồng bằng. Lũ về giống như một điểm hẹn của tự nhiên. Thường tháng 7 thì bắt đầu, tháng 8 thì đạt đỉnh, tháng 9, tháng 10 thì tràn đồng. Nhưng từ khi chuỗi đập thượng nguồn hoạt động, lũ trở nên hoạt động chẳng theo một nguyên tắc nào cả. Đáng ra phải có nước thì sông lại cạn, đáng ra sông phải đỏ nặng phù sa thì lại nhìn thấy đáy, đáng ra nước phải dâng từ từ thì lại lên nhanh xuống nhanh, giống như người ta vẫn vặn vòi nước trong một cái bể hoặc là một cái chậu. Lý do là vì thủy điện thì sẽ phát điện theo giờ cao điểm chứ không theo mùa tự nhiên. Lúc cần điện thì mới xả nhiều, mà lúc nhu cầu ít thì phải giữ lại để dành. Thế là nhịp sống của dòng sông bị đảo ngược hoàn toàn. Một dòng sông vốn chạy theo quy luật của trời đất, giờ thì phải chạy theo giờ làm việc và nhu cầu sử dụng điện của con người. Hệ sinh thái không hiểu nổi tại sao nước xuống nhanh như bị ai rút phích điện như vậy. Đối với Việt Nam, hệ quả này là rất lớn. Lũ đầu nguồn về chậm, nước lên không đủ cao để đẩy mặn ra biển, và đồng bằng sông Cửu Long bị sụt lún nhanh hơn gấp 2 đến 3 lần so với những năm trước đây. Sinh kế của hàng chục triệu người dân thay đổi chỉ vì những quyết định điều tiết nước cách họ hơn 4.000 km. Trước đây, phù sa thượng nguồn chảy về mang theo khoảng 160 đến 170 triệu tấn mỗi năm. Chính lượng phù sa này đã giúp đồng bằng sông Cửu Long trở thành vựa lúa của Việt Nam. Nhưng hiện tại, nghiên cứu cho thấy phù sa chỉ còn khoảng 30 cho đến 40 triệu tấn, tức là giảm khoảng 70 cho đến 80% so với trước đây. Thủy điện đã giữ phù sa ở lại hồ chứa, cát bị sông đẩy về, nay cũng bị giữ lại giữa đường. Việt Nam nằm ở cuối cùng của dòng sông nên chỉ nhận được phần còn sót lại hiếm hoi. Khi mà phù sa không còn bồi, trong khi con người lại hút cát để xây nhà, xây đường, thì vùng đồng bằng giống như một cái bánh, nó bị khoét ở dưới đáy. Sạt lở mới lan khắp nơi, từ các khu vực ở đồng bằng sông Cửu Long ít nơi tránh khỏi. Chỗ nào không sạt lở thì lại sụt lún. Mỗi năm cái vùng đồng bằng này lún xuống 1-2 cm, có nơi đến 3 cm. Đó là tốc độ chết chìm nhanh nhất ở trên thế giới. Không chỉ sụt lún mà còn xâm nhập mặn. Sông Mekong vốn là con đập tự nhiên, khi mà lũ lên thì sẽ đẩy nước mặn ra biển mỗi mùa mưa. Nhưng mà khi lũ về yếu, nước sẽ không đủ mạnh để mà đẩy nước biển ra nữa. Và thế là nước mặn tràn vào hàng chục km, có năm vào sâu cả 100 km. Lúa chết, cây ăn trái cũng chết vì nước mặn. Người dân phải khoan giếng sâu hơn thì lại sụt lún nhanh hơn. Đó chính là một cái vòng luẩn quẩn không có lối thoát. Bên cạnh đó cũng có những yếu tố của tự nhiên chứ không hẳn chỉ là riêng con người trên sông Mekong. Nếu thủy điện là nguyên nhân trực tiếp thì biến đổi khí hậu cũng khiến mọi thứ nặng nề hơn. Sông Mekong thì sống dựa vào tuyết tan ở dãy Himalaya, nhưng bây giờ nhiệt độ tăng nên tuyết tan sớm hơn. Tuyết tan sớm hơn thì mùa khô không còn nước. El Nino lại làm cả lưu vực sông Mekong khô hạn, mùa khô kéo dài, hồ thủy điện thì giữ nước không xả. Một bài toán mà hiện tại là chưa có lời giải. Vậy vì sao sông Mekong đang ngày càng cạn nước? Ngắn gọn nhưng đúng nhất. Vì hàng chục năm qua mà 20 năm gần đây, đó là 20 năm quan trọng nhất, người ta đã biến sông Mekong thành một chuỗi đập thủy điện liên hoàn. Nước bị giữ, lũ bị cắt, phù sa bị chặn. Và khi thượng nguồn kiểm soát lượng nước, hạ nguồn chỉ còn biết đứng nhìn và đợi nước trong sự hy vọng. Tương lai của sông Mekong sẽ như thế nào? Nếu mà xu hướng hiện nay tiếp tục, nhiều nhà khoa học dự đoán biển hồ Tonle Sap có thể mất từ 60 cho đến 70% sản lượng cá.
đồng bằng sông Cửu Long có thể mất đến hàng trăm nghìn, thậm chí lên đến cả triệu hectare đất. Nước mặn sẽ trở thành một thứ chúng ta gọi là bình thường mới. Mùa lũ sẽ ngày càng khó đoán hơn, mùa khô chắc chắn sẽ dài hơn, sụt lún sẽ tăng tốc và cư dân ở vùng đồng bằng sông Cửu Long có thể sẽ phải di rời trong những năm tới. Một viễn cảnh không hề xa vời, mà cũng chẳng phải là viễn cảnh, mà nó chính là cận cảnh, là thực tế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.